mà anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? 35 tuổi. Hỏi lại nha. Khi mà anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Căng thẳng đi. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? Từ nha, mấy phút đi, từ từ nha anh Minh. Chậm chậm lại chứ. Khi mà anh 70 tuổi, mình 6 tuổi, Em gái anh bằng phân nửa tuổi của anh. là 3 tuổi. Khi mà anh 70, em gái anh 35. Là sao? Khi mà anh 6 tuổi, em gái anh là 3 tuổi. Anh lớn hơn em gái của anh mấy tuổi? 3 tuổi. Khi anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? À. Không chơi nữa. Hưng quá. Dạ bao nhiêu tuổi? Thì là 67 tuổi. Khi mà anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? Em sai hả? Em sai à? No, em đâu sai. Em hứa rồi. Bây giờ anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Khi anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? Gì vậy? Anh hỏi lại lần nữa anh Minh Sáng ơi. 35 tuổi. Anh 6 tuổi, anh lớn, em gái của anh là 3 tuổi. 3 tuổi. Anh lớn hơn em gái của anh mấy tuổi? 3 tuổi. Khi mà anh 70 tuổi, Anh em gái anh 67 tuổi. Trời ơi. Ai cũng bị hết hả? Ai cũng bị hết hả? anh hỏi em này nha. Khi mà anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? 35 tuổi. Ok, bây giờ em gái của anh á là 3 tuổi lúc anh 6 tuổi. Lúc anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? Lúc anh 6 tuổi, em gái anh 3 tuổi. Thì lúc anh 70 tuổi thì em gái anh phải 35 chứ. Đúng không? Anh lớn hơn anh gái của anh bao nhiêu tuổi? Quên 3 tuổi à. 3 tuổi là 67. Khi mà anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Hả? Em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Bằng nửa tuổi của anh. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? 26 tuổi. Khi anh 6 tuổi, em gái của anh bằng nửa tuổi của anh. Khi anh 70 tuổi, em gái của anh mấy tuổi? Là 70 tuổi. Là em gái của anh 43 tuổi. Là chưa 3 tuổi. Khi mà anh 6 tuổi á, là em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh thôi. 3 tuổi. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? 35 tuổi. Hả anh ta? Đúng rồi. Đúng rồi anh. Đúng không? 35 tuổi. Chắc không? Đúng rồi, 35 tuổi mà. Anh đâu có em gái đâu. Anh thí dụ. Ta ví dụ. Ok, thí dụ. Rồi. Chắc không? Dạ. Ủa gì em hô luôn á. Chắc không ta? Đúng rồi. Khi mà 35 tuổi, 35, 35 là 70. Rồi cái mặt nó kìa mình. Khi mà anh 6 tuổi, em gái của anh bằng phân nửa tuổi của anh. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? Ừ đúng rồi, là cộng thêm 3 tuổi nữa là 38 tuổi. Chính xác. Tự tin như trời. Đúng không? Đó, cộng xong ra bằng. Thì cộng thêm 3 tuổi của nó
3 tuổi cũng sai vô. Thì 6 tuổi, anh Minh 6 tuổi, là bé 3 tuổi, đúng rồi, còn nửa tuổi anh Minh. Anh Minh 70 tuổi, là có thể là nửa tuổi anh Minh là 38 tuổi. Tự tin chưa đi. Trời ơi, thiên tài không mà. Thiên tài rồi. Bây giờ á, anh lớn hơn anh lớn hơn em của anh mấy tuổi? Dạ? Anh lớn hơn em của anh mấy tuổi? Anh lớn hơn anh, em của anh. Là tuổi. 3 tuổi. Ừ. Anh 70 tuổi, em gái anh bao nhiêu tuổi? 35 tuổi. Trời ơi. Ôi đi kìa. Mà đúng chưa? Đúng rồi. Trời Trời, chắc luôn. Em thấy cũng đúng mà. Đúng rồi. Đúng chính xác luôn. Khoan, bây giờ anh hỏi lại nha. Anh lớn hơn em gái của anh 3 tuổi. Khi mà anh 70 tuổi, em gái của anh bao nhiêu tuổi? 35 tuổi. Dạ rồi. Dạ, 35 tuổi. Một tháng này là trừ nguyên hết luôn. Mình phải giữ nguyên lập trường vậy nghe không? Đó rồi, anh phải giữ nguyên lập trường như vậy đi. 35 tuổi. Ngày mai em sẽ nổi tiếng nhất Facebook. Ôi. Hỏi gì đủ chưa? Anh hỏi gì đủ? Rồi đi ra chị đủ đi vô. Đủ. Tú còn nặng hơn em. Vô Tú. Thì bây giờ em gái của anh bao nhiêu tuổi anh? 87. Tại sao? Sao số 7? Sao số 7? Tại vì anh Minh phải là tại vì nãy chị Hằng nói á là anh Minh kêu là chỉ có 3 thôi, là chỉ có 3 tuổi thôi, giờ anh 70 tuổi thì con nhỏ đó nó cũng hơn anh Minh ví dụ nhỏ hơn anh Minh có 3 tuổi là nhỏ nó 67 tuổi. Vậy là chị Hằng nói chứ em cũng chưa biết đúng không? Ủa